Tọa lạc tại vị trí trung tâm đô thị mới Thủ Thiêm, Sa La có những lợi thế về môi trường sống trong lành, tự nhiên, được bao bọc bởi lâm viên sinh thái rộng lớn cùng công viên nội khu và các tuyến phố rợp cây xanh đến công viên tầng thượng trong khu căn hộ cao cấp. Xuyên suốt quá trình xây dựng, mỗi thiết kế của Sa La đều dựa trên nền tảng cuộc sống chan hòa thiên nhiên. Khu lâm viên sinh thái rộng hơn 150 ha được nhà nước đầu tư và công ty Đại Quang Minh vận hành, bảo tồn nguyên hệ sinh thái động thực vật, là nơi sẽ mở cửa tự do cho người dân thành phố và du khách đến vui chơi, tận hưởng không khí trong lành.